Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh lá dứa mới lạ nè. Chỉ với bột nếp cùng với đường thốt nốt. Bánh có độ dẻo mềm, thơm. Ăn cùng với dừa nạo nữa thì nó tăng thêm cái độ béo ngậy nè. Vừa lạ mà vừa dễ làm. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này với mình nha. Bên trong nó tan chảy cái phần đường thốt nốt luôn. Rất là hấp dẫn luôn ha. Đầu tiên thì mình dùng đây là 200g bột nếp. Và bột nếp này thì mình dùng cái loại bột nếp Thái á, các bạn dùng hiệu nào cũng được. Có tiếp là nước lá dứa, mình xay ra từ vài cọng lá dứa và cho thêm vài giọt màu để coi nó đẹp hơn. Nước cốt dừa, đường thốt nốt, một ít muối nữa. Đường này thì các bạn sẽ cắt ra nhỏ nhỏ như nè. Mình dùng cây dao mình cắt nó ra. Cho nó nhỏ nhỏ chút nữa mình nấu cho nó nhanh thôi à. Còn để nguyên cục vậy thì nấu nó lâu tan lắm. Cho hết phần đường đã sắc vô trong cái nồi. Đường này nguyên một cái viên vậy là 120g. Mình dằn thêm chút muối. Cho vào vài cọng lá dứa nữa để nước đường của mình nó thơm hơn. Dằn thêm chút nước nha để nấu cho nó nhanh tan. Rồi các bạn bắt lên bếp. Mình sẽ nấu cho phần đường này nó sôi lên và đường nó tan ra hết. Để lửa nhỏ từ từ thôi. Rồi đường đã tan hết rồi nè. Các bạn có thể nấu thêm 3 phút nữa rồi mình tắt bếp. Pha bột luôn nha. Mình cho hết bột nếp vô trong cái thau. Nước lá dứa và nước cốt dừa thì hai cái loại nước này thì khoảng chừng 100g là dừa. Nên mình cho vô từ từ. Có hai loại vậy thì nó vừa có độ béo mà nó vừa có cái màu đẹp nữa. Trộn từ từ lên. Tùy theo cái loại bột các bạn dùng thì cái độ hút nước nó khác nhau cho nên là mình cho vào từ từ. Trong lúc pha bột các bạn đừng có cho nước nhiều. Cho từ từ vậy nè. Lỡ bột có khô thì mình cho thêm. Còn nếu mà cho nhiều quá mà nhão quá có thể cho thêm bột. Nhưng mà lỡ các bạn dùng hết bột rồi thì không có bột để xi cua. Cho nên là mình cho nước vào từ từ. Nhồi đến khi nào mà cái cục bột của mình nó dẻo vậy nè. Nó không có bị chảy quá nha. Mà nó cũng không có khô. Đây mình thấy nó dẻo dẻo. Mình bóp vào thấy vậy là nó vừa. Mình dùng cái dĩa này nè. Mình cho thêm chút xíu bột nếp nha. Để khi tạo hình bánh không dính. Và đây là cái đường thốt nốt nè. Mình cho vào cái chai. Các bạn sẽ lấy mỗi một viên bột vừa vừa thôi. Xong rồi cái mình vo cho nó hơi tròn tròn. Các bạn tán cho nó dẹp ra. Đây mình chừa cái lỗ chính giữa. Thì xung quanh cái viền cho nó mỏng ra nha. Đó vậy đó. Mình tạo hình vậy khi mà mình gót nước đường vô nó dễ lắm, nó không có bị chảy. Gót nước đường vô. Nước đường này mình để cho nó hơi nguội cho nên là nó sẽ hơi đặc lại một chút. Túm nó lại nha. Cái bánh này mình gót nước đường hơi nhiều nè. Cái bánh sau các bạn đừng có gót nhiều quá nha. Thấm ra lại rồi mình cho qua cái dĩa có bột. Đây cái bánh này mình sẽ không gót nước đường nhiều. Các bạn chỉ cần gót một chút xíu ở bên dưới thôi. Gót nhiều quá khi mà mình túm lại ở trên nó sẽ bị ló cái phần nước đường ra. Nó bị dư Rồi láng láng vậy được rồi ha. Rồi mình cho nước đường vô. Vậy là được rồi đó. Cái bánh mà mình thấy ít bột các bạn cho nước đường nhiều quá nó cũng ngọt lắm. Túm ở trên thành 4 cái góc. Rồi cái bánh này rất là đẹp luôn. Tương tự các bạn cũng làm giống y chang như mình nha. Mình túm cho nó hơi khéo khéo để khi mà mình luộc bột phần nước đường nó không có bị chảy ra ngoài. Như vậy thì cái bánh nó sẽ ngọt ngon, nó không bị chảy. Mình làm xong hết rồi nè. Dễ lắm ha. Mình làm chút xíu là có bánh ăn rồi. Rồi bây giờ mình sẽ lấy những cái bánh này. Mình sẽ đem đi luộc nha. Các bạn có thể luộc hoặc là mình hấp cũng được nữa. Nhưng mà hấp thì nhớ là cái khuôn các bạn nhớ thôi dầu. Không thôi là bột này nó dính lắm. Còn mình luộc thì nó không có bị dính. Mà nó cũng nhanh hơn hấp nữa. Mà thả vô từ từ nha. Đừng có cho nó dính vào nhau. Mình để cho nó rời ra.
cái bánh của mình nó gặp nước sôi nó sẽ se cái mặt bột lại và nó trong hơn, nó không có bị chảy. Thả vô từ từ vậy nè, để lửa vừa, nước sôi thì các bạn hãy thả vô. Mình thả vô hết luôn, xong rồi cái mình hãy đẩy cái phần đáy chảo, đẩy nhẹ nhẹ vậy nè. Bột á, nó gặp nước sôi thì nó không có bị chảy đâu. Và mình để mình luộc đến khi nào mà nước nó sôi bùng lên, những cái viên bột này nó nổi lên trên á, nó nổi lên trên mặt hết thì nó mới chín, mình mới vớt ra, giống như là mình luộc viên chè trội nước vậy á. Vớt lên thì mình cho vào cái dĩa dừa nạo nha, mình dùng dừa gám á, tại vì bột nó sẽ dính. Các bạn cho vào dừa để phủ phần dừa, để bột nó không có bị dính. Dừa cũng ngon hơn nữa, mình trộn vào dừa cái bánh nó béo béo. Sẽ trộn đều lên nè. Bánh nó hơi chảy cho nên là các bạn phủ dừa liền, còn nếu không phủ dừa thì các bạn nhớ thả vào trong cái thau nước để rửa phần bột. Mà bánh này không có độ béo cho nên là mình cho thêm chút dừa nữa cho nó ngon nha. Cái độ béo của phần bột nó ít lắm. Cho thêm dừa, hoặc là các bạn ăn cùng với nước cốt dừa cũng ngon nữa. Mình thắng nước cốt dừa mình chan lên cũng hấp dẫn nữa. Vậy là xong rồi nè. Bánh lá dứa bột nếp ăn cùng với đường thốt nốt, vừa lạ mà vừa dễ làm, không có gì cầu kỳ hết. Mình làm chút xíu là có bánh ngon để thưởng thức. Phủ đều phần dừa luôn. Cũng có thể cho thêm chút xíu mè rang lên, nó cũng ngon. Rất là lạ luôn ha. Màu xanh của lá dứa nè. Đây mình sẽ bẻ cái bánh ra cho các bạn cùng xem nha. Wow, cái phần đường thốt nốt nó chảy ra luôn á. Nhìn ngon nè. Phần bột á các bạn phủ đều nó sẽ không có bị chảy đường. Rất là đậm đà luôn, dẻo dẻo. Đường á thì ngọt thơm. Cái vị cũng lạ nữa. Béo béo của dừa, ăn vào nó cũng giòn giòn. Quá đơn giản luôn. Mình luôn làm ra những cái món bánh mới lạ để cho các bạn có thể lựa chọn mà làm để thưởng thức. Và những công thức nào mình đưa ra đều thành công ngay lần đầu luôn. Và nếu như có thắc mắc nào thì các bạn hãy để phần bình luận bên dưới, mình sẽ trả lời nha. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.